cũng vội vui kết hoa đẹp ngày xuân. Ngày nào cũng vội vui chân bước trong đường xanh, gặp áo cũng vội vui thiền hành vui như hồi. Mỗi giây mỗi mới tình, mỗi giây mỗi đăng trình, thắp lên ngọn đèn mới, ngọn đèn sáng trong tim, hiến dâng nụ cười mới, nụ cười rỡ trên môi. Ngày xưa em bé thơ ngày, giờ đây đã lớn khôn, hồn nhiên vẫn trong em, hồn nhiên mỗi phút giây. Ngày xưa em bé thơ ngày, giờ đây đã lớn khôn, hồn nhiên vẫn trong em, hồi vui mỗi phút giây. Ngày xưa xưa bé tí teo, giờ đây đã lớn khôn, hồn nhiên vẫn trong sự, hồn nhiên mỗi phút giây. Yeah. Tặng câu của sao nha, cái đó là ta ta mới đẹp. Chúc tâm huyền cho bình an với mọi người. Dạ. Khi khi mình có ước nguyện thiện lành mình sẽ được bình an. Nếu ước nguyện đó phải là thiện lành. Anh cũng là hiện tại bây giờ ở đây, mình đang nghe các quý thầy chia sẻ về thiền cho làng mai. Nó xin phép một hai trà để hạn làm người trà liên quan đến trà. Xong rồi quý thưa thầy nào hát tặng tiếp ha. Có sư hát hay lắm luôn á. Dạ thế ạ, vâng. Bài bên nhau ạ. Không ạ. Mời bạn đến bên tôi đây những lúc vui buồn, bình trà thơm nào cùng uống cho tranh niềm. Thở cho sâu, thở thật nhẹ, cười lên nhé em, để thấy rằng cuộc đời kia rất chân thật. Và bên nhau ạ. Còn một bài thiền trà nữa, cũng là sổ từ thơ xưa ông. Nó cũng khá nhiều thông điệp, con nghe lần đầu tiên con thích luôn. Chén trà trong hai tay, chánh niệm nâng tròn đầy, thân và tâm an trú, bây giờ và ở đây. Khi uống chén nước trong, ta nhớ cội nhớ nguồn. Khi nhấp chén trà thơm, hỏi ngước đến từ đâu. Cánh chim ngàn, cánh bay thật cao.
Mình là một bông hoa nở trong lòng nắng ấm, là đất mẹ hiền nuôi lớn bao mầm xanh. Này anh chị em ơi, cùng các bạn thân yêu, hãy bước chung con đường hiếu và thương, hiếu và thương. Hiểu và thương, hiểu và thương, có hiểu mới có thương, có thương, có thương, có thương. Hiểu càng sâu, thương càng rộng, hiểu càng rộng, thương càng sâu. My heart is all.